Hello, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình sẽ đổ rau câu nha. Mời các bạn cùng xem cái cách làm của mình rất là dễ dàng. Rau câu không có bị tách lớp và các lớp đều nhau. Nhìn bắt mắt thì mình ăn nó cũng hấp dẫn hơn. Càng đặc biệt hơn với cái hương cà phê mình ăn lạnh lạnh giòn giòn, béo ngon nè. Thì làm món này các bạn có thể đãi khách hoặc là mình làm ăn trong gia đình, cho vào ngăn mát tủ lạnh khi nào ăn thì mình lấy ra mình ăn, giòn giòn rất là ngon luôn. Thì mời các bạn cùng xem video để biết cách làm nha. Mình dùng cái loại rau câu giòn Aga, các bạn tìm mua trong những cái tiệm tạp hóa hay còn gọi là rau câu nước cốt dừa. Tiếp theo mình có là sữa đặc. Sữa đặc thì dùng hiệu nào cũng được ha. Chút nữa mình sẽ lường sau. Từ 150 cho đến 200 gram đường, 200ml cà phê, thì phần cà phê này các bạn dùng cà phê phin nó sẽ ngon đậm đà, và có một gói sữa tươi không đường, chút xíu muối nữa nha cho nó đậm đà ngon. Rau câu này một gói tới 25 gram lận cho nên mình lường cái muỗng canh vậy nè, mỗi một muỗng canh vậy là nó 10 gram. Muỗng canh dài là 10 gram nha, mình sẽ dùng 2 muỗng canh để cho cái rau câu nó giòn ngon hơn, thì tương đương là 20 gram rau câu. Rồi mình cho muối vô, các bạn sẽ cho hết lượng đường chuẩn bị vô, mình dùng nửa chén đường. Rồi bây giờ mình trộn sơ cái nha, cho rau câu và đường nó quyện với nhau. Mình sẽ cho vào đây 1 lít nước dùng bình thường, đường cho đủ 1 lít luôn. Rồi khuấy đều lên. Thì tổng cộng lượng nước và cà phê mình dùng cho 20 gram bột rau câu là 1,4 lít nước nha. Rồi mình để yên 10 phút cho nở ra. Sau 10 phút thì các bạn hãy đem đi khuấy. Rau câu nở thì khi mà mình nấu lên nó không có bị tách nước nha. Vừa nấu thì mình vừa khuấy vậy nè, cho nó đừng có bị trào bọt lên. Khi sôi thì mình hạ lửa trung bình và để lửa nhỏ, mình nấu thêm 5 phút nữa là được. Sau khi rau câu đã được thì mình chia đều ra. Mình dùng 2 cái ca vậy nè, mình lường cho nó đều, chia ra làm 2 phần. Một phần thì mình sẽ lấy cho vào trong nồi trở lại, rồi cái mình cho cà phê vô, 200ml cà phê. Phần còn lại mình cũng cho vào cái nồi riêng. Các bạn sẽ cho vào đây cái gói sữa này, mình dùng là 220ml. Sữa không đường nó sẽ béo đậm đà hơn sữa có đường. Cái sữa đặc thì mình cho khoảng 50g, tương đương 3 muỗng canh. Khuấy đều lên cho nó hòa tan. Rồi bây giờ bắt lên trên bếp nấu cho nó sôi trở lại. Sôi trở lại xong là mình tắt bếp được rồi, không có cần nấu lâu nha, tại vì rau câu của mình nó đã chín sẵn Phần rau câu sữa cũng vậy luôn, mình cũng nấu cho nó sôi trở lại. Dùng cái khuôn này là 18cm, khuôn vuông, các bạn có khuôn tròn thì dùng khuôn tròn. Và khi mà đổ rau câu thì mình dùng 2 cái vá cho nó đều nhau, thì các lớp nó sẽ đều nhau. Còn không có 2 cái vá đều nhau thì các bạn cho vào 2 cái chén nha, mỗi một lớp thì mình đổ cho nó đều. Sau khi cái lớp nó vừa nguội nó đặc lại thì mình khuấy đều cái lớp sữa cho lên trên, vừa đặc thôi nha, các bạn đừng có cho nó nguội quá là chút nó sẽ bị tách lớp. Lớp đầu tiên mình cho 3 vá thì lớp này mình cũng cho 3 vá luôn. Xong rồi thì mình cũng chờ cho nó nguội. Vừa nguội cái lớp mặt, các bạn có thể sờ tay vào mình thấy nó không còn dính nữa là được. Cho cái lớp kế lên và mình cho nhẹ nhàng nha, không thôi là nó bị hòa lại với nhau Cái màu cà phê mình pha từ cà phê phin ra nó thơm lắm, là cà phê đen Rồi mình cho sữa lên, cũng tương tự, mỗi một lớp thì mình cho 3 vá, xong rồi cái mình chờ cho nó nguội cái mặt lại. Có thể cho vào cây quạt các bạn quạt cho nó nhanh. Rồi mình cũng đổ tiếp cái lớp sữa lên trên nha. Khi mà các bạn chờ lâu quá cái lớp cà phê hoặc là lớp sữa nó có bị đặc thì mình bắt lên trên bếp
khuấy lại cho nó nóng là nó sẽ tan ra. Đổ xong rồi thì mình chờ cho nó nguội hẳn, có thể cho vào ngăn mát tủ lạnh. Sau khi rau câu đã nguội và nó đặc, mình để khoảng 2 tiếng đồng hồ nha, cho vào ngăn mát tủ lạnh khoảng 1 tiếng đồng hồ để nó lạnh lạnh mình ăn nó mới ngon. Cho cái khuôn nó ra. Đây, rau câu rất là hấp dẫn luôn ha. Mình đổ trong cái khuôn vuông thì mình sẽ cắt ra hình vuông. Còn các bạn đổ trong khuôn tròn á, thì mình có thể cắt ra hình tròn hoặc là xéo xéo á, cho nó bắt mắt hơn. Cái màu cà phê á hòa cùng với cái bột rau câu á, các bạn ra cái màu nó hơi nâu nâu cánh gián á, nhìn nó hấp dẫn. Các bạn đừng có cho cà phê đậm quá, nó sẽ bị đắng. Mình sẽ cắt ra những cái miếng lát mỏng nhỏ nhỏ vậy đó, vừa ăn. Cắt ra xong rồi một chút nữa mình ăn không hết thì cho vào hộp, đậy kín lại, mình cất vào ngăn mát tủ lạnh luôn. Những cái lớp đều nhau nè. Đây là toàn bộ phần rau câu mình đã làm xong. Mình cắt sẵn vậy á, khi ăn nó cũng tiện nữa. Đều lớp nè, và hoàn toàn không có bị tách lớp, giòn rụm luôn. Các bạn thấy nó không có tách lớp. Vậy á, thì rau câu nó mới ngon. Còn mình làm mà để nguội quá, cái lớp nó sẽ bị bung ra, nhìn nó không có ngon. Cà phê á, thì các bạn ngâm, mình đổ rau câu nó thơm nè. Còn nếu các bạn không có thích cà phê thì mình cũng có thể dùng lá dứa, và cũng đổ ra những cái lớp đều nhau vậy đó, thì nhìn nó hấp dẫn. Và xen kẽ giữa cà phê là sữa thì nó béo hơn. Còn nếu mà các bạn thích béo hơn nữa thì có thể dùng thêm nước cốt dừa trong cái phần rau câu sữa nha. Bây giờ thì mời các bạn cùng thưởng thức. Giòn sực sực luôn, có cái độ ngọt và có cái vị đắng đắng của cà phê. Nhưng mà mình thấy cái độ ngọt rất là vừa nha. Nếu mà bạn nào thích ngọt nhiều hơn thì dùng 200g đường. Còn không á, thì mình dùng vậy, độ ngọt nó sẽ vừa. Thơm thơm cà phê. Mà thêm vào trong cái nước cà phê mà thêm 1 muỗng canh đường nữa. Như vậy thì nó sẽ giảm đi cái độ đắng. Và đến đây thì mình cảm ơn các bạn đã theo dõi hết video này nha. Chúc các bạn ngon miệng với món thạch rau câu cà phê sữa. Đừng quên đăng ký kênh để nhận những video mỗi ngày, xem kênh ủng hộ mình. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.